Chỉ nhờ một tiếng chuông, một thảm họa đã không xảy ra. Hầu hết đám cháy ban đêm trở nên nguy hiểm chỉ vì không phát hiện kịp thời. Khói có thể bao trùm căn phòng trong vài giây và khi nhận ra thì thường đã quá muộn. Đó là lý do chuông báo cháy luôn được khuyến nghị lắp đặt trong mọi không gian. Cảm biến nhạy, phát hiện khói cực nhanh, âm lượng lên đến 90 dB, vang to xuyên tường. Pin độc lập, hoạt động kể cả khi mất điện. Lắp đặt dễ dàng, không cần khoan. Thiết kế nhỏ gọn, phù hợp ở mọi nơi, nhà ở, chung cư, văn phòng, kho xưởng. Để an toàn trọn vẹn, bạn nên kết hợp chuông báo cháy với hệ thống báo cháy đồng bộ, đầu báo, chuông, đèn báo, nút nhấn khẩn cấp. Sự phối hợp giữa âm thanh và ánh sáng giúp cảnh báo hiệu quả trong không gian tối hoặc nhiều tiếng ồn, tăng khả năng thoát nạn và xử lý kịp thời. An toàn không phải chuyện may rủi. Liên hệ Thiên Kỳ Tâm ngay hôm nay để được tư vấn và trang bị hệ thống báo cháy toàn diện. Đừng bao giờ chậm trễ cho sự an toàn của chính bạn và mọi người xung quanh.